Chào mừng cả nhà quay lại với kênh của Hà. Khi đi làm, ai mà không mong muốn được thăng chức, tăng lương chứ? Thế nhưng thăng theo kiểu của mấy cha nội trong phim này làm thì thật hãi hùng các bạn ạ. Để tiến lên vị trí cao hơn, bình thường thì định nọt, xung xoe sếp, xong rồi chấp nhận mang cái lò hư hỏng lâu năm của mình ra để mà đánh đổi. Không chỉ có vậy, họ chấp nhận làm món đồ chơi cho các sếp bà, mang luôn cả vợ mình dâng cho sếp ông. Thậm chí dẫm đạp lên xác của bạn bè, chiến hữu để mà bước tiếp. Ted, anh nhân viên mẫn cáng nhanh nhảu đi lấy gậy chơi gôn của sếp, vì anh hóng hớt được ông sếp vừa phun ra hai chữ chơi gôn. Để lấy lòng sếp, anh phải nhìn mặt đoán ý, lường trước nhu cầu của ông ấy. Ông chủ Steven thấy Ted đến văn phòng với gậy đánh gôn, chẳng những không ngợi khen, mà còn mắng anh ngu ngốc khi mang những cây gậy quý giá của ông đến văn phòng. Thằng đồng nghiệp đẹp mã, chơi dơ, Gavin thì cười không ngậm được mồm với quả ăn dưa bời này của Ted. Mất điểm rồi con nhé. Dù Ted đã hết lời xin lỗi, nhưng mặt ông sếp vẫn nặng như chì. Ted lao vào phòng tắm công ty với những suy nghĩ dằn vặt vì sai lầm của mình có thể khiến anh mất đi cơ hội thăng tiến trong tương lai. Anh liên tiếp phang luôn cây gậy gôn quý báu vào chiếc kính trong phòng. Kính vỡ mà lòng anh cũng nát như tương. Tiệc cuối năm, sếp lớn tuyên bố năm nay nào thưởng, không có thưởng vì công ty đang gặp khó khăn. Tin tốt tin xấu, đúng sai hay dở gì, hễ cứ từ mồm sếp phun ra là bọn nhân viên cấp dưới cứ vỗ tay bôm bốp hưởng ứng nhiệt con bà liệt. Ted thất vọng rồi, định bỏ quách công việc này cho xong. Khi đi ra ngoài, anh gặp sếp lớn. Đang đinh bụng đấm cho ông này một phát vào mõm thì sếp đột ngột quay lại. Sếp phán rằng ông sẽ sử dụng số tiền thưởng Giáng sinh để tạo ra một vị trí điều hành mới trong công ty. Vị trí này sẽ dành cho những người xứng đáng được thăng tiến. Ông mời vợ chồng Ted đến nhà mình tham dự buổi tiệc thân mật. Mừng rơn trong bụng, Ted gọi điện ngay cho vợ mình, chuẩn bị đi, thời của anh sắp đến rồi. Trong xe ô tô, Ted luôn mồm ca thán phục trang của vợ anh, Tatum, chưa đủ tranh xả làm xấu mặt anh chàng. Khi đến nhà sếp, hai vợ chồng Ted thoáng thấy bóng dáng một số người từ cửa sổ. Chưa kịp thắc mắc gì thì Ted nhận ra một chiếc xe hơi sang trọng phóng tới, và Gavin bước ra khỏi xe. Gavin và cô vợ ngọt nước Missy đến, họ lập tức chào hỏi vợ chồng sếp lớn. Vợ chồng Steven mời khách vào nhà. Ông sếp ôm chầm lấy vợ của Gavin, trong khi anh chỉ vỗ vai vợ của Ted. Ted hỏi sếp về những khách mời tối nay và được biết ông chỉ mời Ted và Gavin mà thôi. Vậy thì những bóng người kia là ai? Ted tự hỏi. Chỉ vào những khẩu súng trường được treo trên tường, ông sếp ổng thao thao bất tuyệt về các chiến lợi phẩm tuyệt hảo của ổng. Đây là những thứ có nguồn gốc từ Thế chiến thứ nhất. Bà vợ sếp thì chỉ ham chăm chăm vào củ khoai từ nóng bỏng tay của gã trai đẹp Gavin. Khi vợ của Ted hỏi thăm về những người con của sếp, vợ sếp than thở rằng ông ta không muốn có con vì sợ chúng ảnh hưởng đến sự nghiệp của ổng. Bầu không khí có vẻ trùng xuống. Vợ sếp lại tiếp tục tán tỉnh Gavin. Sau bữa tối, Kiwi nhận thấy Tatum đang nhìn chằm chằm vào những chiếc mặt nạ đằng sau cô. Kiwi có một mặt nạ. Steven trêu Kiwi, nói rằng Kiwi trông giống như một chiếc mặt nạ xấu xí đặc biệt. Điều này khiến Kiwi khó chịu và cô ấy ném một chiếc mặt nạ vào cửa, làm vỡ nó. Chán chồng, bà vợ quay ra nói chuyện cùng Tatum. Cô làm gì? Dạ, em làm việc tại một công ty bảo hiểm. Dù công việc bận rộn nhưng cũng không vất vả như chồng em. Anh ấy phải làm việc đến nửa đêm vào mỗi tối thứ sáu cuối tuần. Vợ sếp yêu cầu Tatum pha cho cô ấy một ly cocktail. Mặc dù Tatum không biết pha chế cocktail nhưng cô ấy vẫn làm theo yêu cầu của Kiwi. Trong lúc sai cô vợ đi pha chế nước, Kiwi ngồi bên cạnh Ted và bắt đầu tán tỉnh anh chồng. Tôi biết anh là thủ phạm dùng gậy đánh gôn đập vỡ kính toilet ở văn phòng công ty. Ted xanh mặt rồi. Kiwi lướt tay xuống ngã ba đường của anh. Đến lúc này, không chịu hơn được nữa, Ted đứng dậy bỏ đi. Một màn này của bà vợ đã bị ông chồng già nhìn thấy cả. Steven tức giận với lấy khẩu súng trường, nhưng Gavin ngăn ông lại. Steven hứa rằng sẽ tăng tiền thưởng cho Gavin khiến anh này đổi ý. Steven bắn vào đầu Kiwi trước ánh mắt ngơ ngác của những người còn lại. Lúc này, ông sếp nhận ra sai lầm của mình, ông yêu cầu nhân viên giúp mình che giấu tội ác. Tatum muốn gọi điện thoại báo cảnh sát, Gavin giật điện thoại để ngăn cô làm điều đó. Anh ta vẽ ra một kế hoạch thoát tội cho sếp nhưng có vẻ không khả thi cho lắm. Ted hiến kế rằng sếp cứ khai đại là sếp nhậu say về tưởng vợ là kẻ trộm đột nhập nên lỡ tay. Ý tưởng này cũng không tồi. Khi cả bọn đang chuẩn bị về nhà coi như không có gì xảy ra, thì Kiwi lồm cồm bò dậy. Thì ra, đây chỉ là một bài trắc nghiệm nhỏ mà Steven dành cho hai cấp dưới của mình. Sếp bắt đầu phỏng vấn hai ứng cử viên sáng giá, điểm yếu lớn nhất của họ là gì? Ted cho rằng Gavin chỉ đẹp mã chứ chẳng làm được việc gì nên hồn. Gavin thì nói rằng Ted là một kẻ hèn nhát. Lúc này bí mật mà Ted giấu kín bị phanh phui, thì ra anh ta không hề làm việc thứ sáu hàng tuần cho đến nửa đêm. Anh ấy chỉ dành thời gian đó để bí mật đi thăm một người. Gavin là một kẻ nói xấu vợ. Khi nghe được đoạn ghi âm Gavin nói xấu mình với sếp lớn, cô tức giận bỏ đi. Ông sếp theo sau cô và gợi ý sẽ thăng chức cho chồng cô nếu Missy đồng ý móc nối với sếp. Sau khi nhận được nụ hôn từ Missy, Steven hài lòng và yêu cầu cô gái làm nhiều hơn thế nữa. Cô vợ Gavin sau đó bỏ chạy xuống lầu. Mọi người đánh hơi được có chuyện mờ ám của hai người. Khi Kiwi gặn hỏi chồng mình, ông sếp to mồm, việc của cô là xài tiền, quẹt thẻ tẹt ga và im miệng làm bình bông, ngồi yên ở đó. Điều này khiến Kiwi tức giận và cô ấy bước ra ngoài để lấy một khẩu súng trường. Cô ấy chĩa khẩu súng trường về phía Steven. Gavin không thèm tin vào trò đùa này lần nữa. Tức máu, mụ vợ sếp bắn một phát thử súng vào tay Gavin. Gavin hét lên trong đau đớn. Đạn thật chúng mày ạ. Cả bọn xanh mặt. Khi vợ chồng sếp đi lấy đồ sơ cứu,
Tatum lại muốn gọi cảnh sát, nhưng Gavin ngăn cô lại. Dù tay đã nát bét nhưng anh vẫn không muốn từ bỏ cơ hội thăng tiến của mình. Hai vợ chồng Ted quyết định ra về, nhưng khi chuẩn bị đi thì cặp vợ chồng kia ra sức chế giễu họ khiến cặp đôi đổi ý. Họ quyết ở lại tới cùng. Ông sếp nói rằng ông sẽ đưa ra quyết định của mình vào thứ Hai. Sau đó, ông đưa Gavin đến căn phòng có một chiếc búa. Đoán ý sếp, Gavin cầm lấy chiếc búa và nả vào đầu Ted. Búa gãy và đầu Ted bắt đầu chảy máu. Gavin bắt đầu đuổi theo Ted. Ted đi xuống cầu thang và tại đó ông sếp điện dí cho anh một khẩu súng. Gavin bắt đầu trở nên sợ hãi. Steven khuyến khích Ted bắn và giết Gavin, nhưng Ted từ chối bắn Gavin. Anh cho rằng kế hoạch thăng chức không có thật. Hai vợ chồng sếp chỉ lừa họ để thỏa mãn thú vui quái đản. Một cậu bé ngồi xe lăn đến, từ đây bí mật của Ted bại lộ. 3 năm trước, sếp sai anh đi mua bông tai tặng sếp bà, vội vã lái xe khiến anh tông vào một cậu bé đi xe đạp. Cậu bé này không có người thân, nên Ted đến thăm cậu ta mỗi thứ 6 sau giờ làm việc. Để giấu bí mật xấu xa này, sếp yêu cầu Ted bắn cậu bé kia. Ted từ chối làm việc tệ hại đó. Gavin thì ham hở xông vào lấy lòng sếp mặc kệ đúng sai. Ted ngăn Gavin làm tổn thương cậu bé. Gavin quay sang bắn Ted nhưng khẩu súng trường không có đạn. Ông sếp giải thích rằng băng đạn của súng trường có thể chuyển từ đạn thật sang đạn trống. Hên xui. Rồi ông lại xúi giục hai cấp dưới của mình giết nhau. Sự căng thẳng tăng lên. Lúc này vợ Ted, Tatum, giật lấy khẩu súng. Cô nhắm vào ông sếp già mồm. Bòm, thế là yên chuyện. Cậu bé nãy giờ ngồi xe lăn tội nghiệp là thế, lúc này đứng dậy bỏ chạy. Thì ra, đó chỉ là một diễn viên được thuê. Để lựa chọn vị trí lãnh đạo của công ty, các nhà quản lý đã chuẩn bị cho sự kiện này mấy năm nay. Khi cả bọn bước ra ngoài, những người đàn ông đeo mặt nạ chờ sẵn họ. Có vẻ như Steven là một phần của một giáo phái giàu có này. Họ tuyên bố đã tìm được người cho vị trí điều hành công ty. Bạn biết ai không? Thứ Hai, Ted và Gavin ngồi cùng nhau trong văn phòng. Tatum vợ Ted bước vào phòng với tư cách là giám đốc điều hành mới của công ty. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy nêu ý kiến của mình cho cả nhà biết nhé. Tóm tắt đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, đăng ký ủng hộ cho kênh của Hà các bạn nhé. Cảm ơn và mến chào tạm biệt các bạn.